sử đục lắm. Mang cái xô ra. Em bút này này, đừng bút thế. Em sử đục lắm. Thế anh nhẹ nhàng hơn hẳn chưa? Không không không, chứ không cần phải cọ đâu. Một lượt ra như này thôi. Em cứ cọ đi cọ lại thì cùng sau nó khô lại vẫn bẩn. Hiểu không? Giống như kiểu em lau kính em quẩy không phát đấy. Thế tôi bảo cô tay sử đục vì thế. Cái lá nó không mỏng dính tang này đâu. Đó. Nhẹ tay thôi, đỡ nhẹ này, nhẹ nhàng nghe anh ấy. Này, lơ tay thì mà. Không nhẹ nhàng được. Nhẹ nhàng kéo kéo, không được nhẹ. Không bao giờ xong. Không được một ngọt.